Tiểu sử thầy Thích Trung Đạo là ai và cơ duyên với đạo Phật. Quý vị và các bạn thân mến, thầy Thích Trung Đạo là một vị sư có nhiều kỷ niệm về quá khứ đáng quên và không đáng để tự hào. Thế nhưng thầy đã vượt qua tất cả, thầy lựa chọn việc tu hành để sám hối cho chính bản thân mình và giúp đỡ cho rất nhiều người khác. Điều này đã khiến thầy vô cùng được yêu mến, kính trọng bởi các chư Phật tử trong và ngoài nước. Qua bài viết này, kênh YouTube Tôn giáo Tín ngưỡng sẽ giúp quý vị và các bạn tìm hiểu rõ hơn về tiểu sử bản thân, quá trình tu tập, thầy ở chùa nào và cơ duyên đến với đạo Phật của thầy Thích Trung Đạo thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Tiểu sử thầy Thích Trung Đạo. Thầy Thích Trung Đạo hiện nay chưa rõ ngày tháng năm sinh, cũng như thế danh cụ thể của thầy. Theo như những gì mà thầy Thích Trung Đạo từng chia sẻ, thầy sinh ra và lớn lên trong một gia đình có tới 17 người con. Trong đó thầy là người con thứ 7, cha mẹ của thầy sinh được tất cả 12 người con trai và 5 người con gái. Gia đình thầy vốn có truyền thống theo đạo Thiên Chúa lâu đời. Cha của thầy Thích Trung Đạo vốn là người Bắc, di cư vào Nam sinh sống để tránh nạn đói hoành hành kể từ trước năm 1945. Ông nội và cô chú của thầy cũng di cư vào miền Nam trước năm 1954. Mẹ của thầy vốn sinh ra và lớn lên ở vùng Tân Sơn Hòa, quận Tân Bình của thành phố Hồ Chí Minh ngày nay. Sau này khi cha của thầy vào Nam sinh sống, hai người quen biết và đã kết hôn cho đến bây giờ. Quá khứ bất hảo của thầy Thích Trung Đạo. Xuất thân trong gia đình vốn tin theo đạo Thiên Chúa. Vậy nên ngay từ thuở nhỏ, thầy Thích Trung Đạo đã được cha mẹ gửi gắm theo học vào trường dòng thuộc đạo Thiên Chúa, có tên là La San Kim Phước ở tỉnh Kon Tum. Thầy theo học cho đến tận năm 1972 thì mới được trở về Sài Gòn bên cạnh gia đình. Thầy Thích Trung Đạo vốn là một vị võ sư, luyện võ từ năm 12 tuổi, hiện thầy vẫn đang chỉ dạy cho người Việt ở cả trong nước và hải ngoại luyện tập mỗi ngày, chủ yếu là luyện khí công và thái cực quyền để giữ sức khỏe nhằm tu tập được tinh tấn hơn. Trong thời gian thầy theo học ở La San, cha mẹ thầy lúc đó thì bận rộn làm ăn, anh chị em thì sống hoang phí, chơi bời cho nên thầy hoàn toàn bị phó mặc cho nhà trường dạy dỗ và đào tạo nên người. Hồi xưa do thầy nghịch phá quá nên ở trường toàn bị cho ăn đòn roi, cho nên tính tình của thầy khi đó trở nên hung tợn, lầm lì. Vậy nên sau này khi đi đánh võ đài, thầy Thích Trung Đạo thường có xu hướng tấn công dữ dội, mãnh liệt, gây thương tích nặng cho đối thủ. Đây là một cách để thầy trả thù cuộc đời, trút bỏ sự bực tức vào kẻ khác để bản thân cảm thấy nhẹ nhõm. Vào năm 1973, thầy có cơ hội được tham dự giải võ thuật toàn quốc. Trong một lần thi đấu thầy đã khiến đối thủ gãy răng và bị thương tích nặng. Khi này, thầy Thích Trung Đạo chợt nhận ra tại sao mình lại ra tay với người khác tàn nhẫn vậy và thầy bắt đầu có sự thay đổi tâm tính từ đây. Sau này khi có duyên tìm hiểu về Phật Pháp, cuối cùng thầy cũng đã biết được tại sao mình lại tàn nhẫn với người khác như thế. Đó là bởi quá khứ buồn đau, do bản thân thường xuyên phải chịu đòn roi, lại không được gia đình yêu thương chăm sóc nên thầy đã muốn trả thù cuộc đời. Kể từ đó, thầy Thích Trung Đạo chính thức từ bỏ việc đánh người, chịu khó sám hối hàng ngày để chuộc lại lỗi lầm khi xưa. Cơ duyên đến với Phật Pháp và đổi đạo của thầy Thích Trung Đạo. Sở dĩ, thầy Thích Trung Đạo vốn học tập theo Thiên Chúa giáo, nhưng thầy lại từ bỏ để sang tu học theo Phật giáo, đó là bởi thầy không thích sự gò bó, ràng buộc của đạo Thiên Chúa. Cho nên thầy đã quyết định thử tìm hiểu sang các tôn giáo khác, trong đó có Phật giáo. Được tìm hiểu về Phật giáo, dường như thầy Thích Trung Đạo đã cởi bỏ được nút thắt trong lòng của thầy trong suốt nhiều năm qua. Vào một hôm đang ngồi đánh đàn, thì thầy Thích Trung Đạo bỗng lâm trọng bệnh, nằm liệt giường 3 ngày liền không ăn uống được gì. Trong suốt 3 ngày đó, thầy đã cảm nhận được nỗi đau, biết thế nào là quả báo như trong đạo Phật dạy, luật nhân quả không bao giờ chừa một ai. Thế nên sau khi khỏi bệnh, thầy chính thức một lòng tin tưởng và theo đạo Phật để có thể sám hối và làm lại cuộc đời mình. Đầu năm 1977, thầy Thích Trung Đạo tình cờ quen biết một vị cư sĩ đạo Phật, người đã dìu dắt và hướng dẫn thầy để có thể tu hành đúng cách. Nhờ đó mà thầy chính thức trở thành một nhà tu hành, hàng ngày tụng kinh niệm Phật không ngừng nghỉ và đồng thời thầy cho gia đình biết về sự lựa chọn của mình. Vào năm 1980, thầy Thích Trung Đạo trở về Cần Thơ cùng với một người anh họ để làm việc một thời gian. Khi này thầy lại quen biết thêm một vị cư sĩ, được người này dẫn lên gặp Hòa thượng Thích Huyền Chi, Hòa thượng hiện đang ở ẩn để tu hành. Từ vị Hòa thượng này, thầy đã học hỏi rất nhiều thứ về Phật Pháp và cách tu hành đúng đắn. Cuối năm 1980, thầy Thích Trung Đạo chính thức được Hòa thượng Thích Huyền Chi cho thầy thọ giới Sa Di và chính thức quy y trốn cửa Phật. Sau này thầy còn có cơ hội được sang bên nước Mỹ, sinh sống và tu hành tại một số ngôi chùa Việt ở bên đó trong suốt hơn 16 năm.
Đến năm 1997, thầy trở về Việt Nam và khiến gia đình của mình thay đổi hoàn toàn về suy nghĩ và chuyển sang tu hành theo đạo Phật. Thầy Thích Trung Đạo hiện tại đang ở chùa nào? Hiện nay thầy Thích Trung Đạo đang làm trụ trì tại ngôi chùa An Hỷ. Đây là một ngôi chùa do chính người Việt Nam lập ra trên đất nước Mỹ. Ngôi chùa này còn là nơi tu tập của nhiều vị cao tăng đức hạnh và là địa điểm được đông đảo người dân trong khu vực tìm đến để nghe giảng đạo, hướng dẫn tu tập. Bên cạnh đó, ngôi chùa An Hỷ cũng thường xuyên tổ chức các hoạt động xã hội có ý nghĩa cho cộng đồng như là phát cơm từ thiện, tặng quà cho các bệnh nhân nghèo, tổ chức Tết Trung thu cho các em nhỏ, lễ cầu siêu vào dịp Vu Lan báo hiếu. Một số bài giảng hay nhất của thầy Thích Trung Đạo. Trong suốt quá trình tu tập của bản thân, thầy Thích Trung Đạo đã cho ra đời rất nhiều bài giảng hay và ý nghĩa để truyền lại cho đại chúng. Sau đây là một số bài giảng hay nhất của thầy Thích Trung Đạo, có thể kể đến như: sự nhiệm màu của tụng niệm, sự lợi lạc của người Phật tử tại gia, như thế nào mới gọi là tu, tu như thế nào mới được an lạc, bài sám hối. Những bài giảng này độc giả có thể tìm kiếm dễ dàng trên YouTube hoặc một số phương tiện truyền thông trên mạng xã hội khác. Nội dung video trên kênh Tôn giáo Tín ngưỡng đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.